29.413 ca COVID-19 mới tại 63 tỉnh thành. Ngày 14 tháng 2, Bộ Y tế cho biết số mắc mới COVID-19 tăng hơn 3.000 ca so với ngày hôm qua, nâng tổng số 29.413 F0 tại 63 tỉnh thành. Hà Nội lần đầu vượt 3.500 F0 trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 13 tháng 2 đến 16 giờ ngày 14 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 29.413 ca nhiễm mới, trong đó 10 ca nhập cảnh và 29.403 ca ghi nhận trong nước, tăng 3.031 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh. Thành phố có 20.924 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với 3.507 F0 ghi nhận trong ngày. Tiếp đó là Hải Dương 1.915, Hải Phòng 1.489, Nghệ An 1.385, Lạng Sơn 1.379, Nam Định 1.362, Thái Nguyên 1.275, Phú Thọ 1.053, Vĩnh Phúc 982, Ninh Bình 970, Bắc Ninh 922, Hòa Bình 897, Quảng Ninh 892, Đà Nẵng 787, Thanh Hóa 776, Bắc Giang 664, Quảng Nam 587, Gia Lai 579, Thái Bình 540, Hưng Yên 539, Bình Phước 469, Bình Định 437, Lào Cai 429, Sơn La 428, Quảng Bình 406, Yên Bái 347, Đắk Nông 309, Lâm Đồng 307, Quảng Trị 302, Phú Yên 288, Thành phố Hồ Chí Minh 285, Bà Rịa, Vũng Tàu 282, Đắk Lắk 235, Khánh Hòa 209, Hà Nam 201, Thừa Thiên Huế 200, Quảng Ngãi 165, Hà Tĩnh 159, Kon Tum 155, Cao Bằng 153, Cà Mau 145, Tuyên Quang 136, Lai Châu 118, Điện Biên 117, Hà Giang 100, Bắc Cạn 81, Bình Thuận 76, Bình Dương 63, Kiên Giang 50, Vĩnh Long 35, Đồng Nai 31, Bến Tre 29, Bạc Liêu 24, Trà Vinh 23, Tây Ninh 21, Đồng Tháp 18, Cần Thơ 14, Sóc Trăng 12, Ninh Thuận 12, Long An 10, Hậu Giang 9, Tiền Giang 7, An Giang 6. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Lạng Sơn tăng 1.198 ca, Gia Lai tăng 579 ca, Hà Nội tăng 567 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 25.918 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 198 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh 97, Quảng Nam 27, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang 4, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.540.273 ca nhiễm, đứng thứ 34 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 25.723 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.533.101 ca, trong đó có 2.230.130 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 516.136, Bình Dương 293.363, Hà Nội 172.021, Đồng Nai 100.094, Tây Ninh 88.770. Về tình hình điều trị, trong ngày có 6.193 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.232.947 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.640 ca. Trong đó, thở oxy qua mặt nạ 1.990 ca, thở oxy dòng cao HFNC 281 ca, thở máy không xâm lấn 75 ca, thở máy xâm lấn 279 ca, ECMO 15 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 13 tháng 2 đến 17 giờ 30 phút ngày 14 tháng 2 ghi nhận 91 ca tử vong, trong đó tại Hà Nội 19, Đà Nẵng 11 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 8 ca trong 2 ngày, Đồng Nai 7 ca trong 2 ngày, Nam Định 7 ca trong 2 ngày, Hải Dương 5 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 5, Trà Vinh 3, An Giang 2, Đồng Tháp 2, Hòa Bình 2 ca trong 2 ngày, Sóc Trăng 2, Thanh Hóa 2 ca trong 2 ngày, Thành phố Hồ Chí Minh 1, Bắc Giang 1, Bắc Ninh 1, Bình Định 1, Bình Dương 1, Bình Phước 1, Bình Thuận 1, Đắk Nông 1, Hà Giang 1, Khánh Hòa 1, Nghệ An 1, Ninh Bình 1, Quảng Bình 1, Quảng Nam 1, Tây Ninh 1, Thái Nguyên 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 88 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.037 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 13 tháng 2 có 247.072 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 186.001.127 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 79.216.176 liều, tiêm mũi 2 là 74.742.958 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là 32.041.993 liều.